qua về nhà hàng của khu du lịch Thanh Hà, Bản Đôn. Đây là khu trung tâm. Vâng, xin thưa các bạn, Thanh Long Vlog đang đứng ngay khu du lịch Thanh Hà ở thác Bảy Nhánh Bản Đôn, cách thành phố Buôn Ma Thuột là 36 cây, 36 km, nghiêng về hướng Tây. Thì lúc nãy cái tượng này là của cái tượng bà tù trưởng, là các bạn anh ấy cũng đã biết rồi. Thôi mình đi khái quát tất cả những cái khu này một chút, rồi mình xuống cái khu tâm linh. Mời tất cả các bạn đây, đường này cháu. Đây tôi qua đi lại đường này cũng được. Ở khu tâm linh thì thưa các bạn, hiện bây giờ là cũng khoảng 5 giờ 15 rồi các bạn. Chúng Thanh Long Vlog cũng vô đây cũng muộn, thành ra là cũng nhờ cháu hướng dẫn viên thì đang dẫn xuống khu tâm linh của khu du lịch Thanh Hà. Thì mời các bạn theo Thanh Long Vlog để xuống như đây coi cái khu du lịch Thanh Hà Buôn Đôn này, khu tâm linh có những gì. Các bạn mời các bạn theo mình. Thanh Long Vlog cũng lần đầu tiên vào đây thì nói cho cuộc sống của người phải có cái tâm và cái linh, nhưng mà nếu mình tin thì nó sẽ đem đến cho mình cái linh ứng rất hay đó các bạn, rất hay và rất đem nhiều cái điều tâm linh đến với mình. Thì xin mời các bạn đến khu tâm linh. Chỗ kia là ông nội của ông Ma Công, là tên ông gì nãy quên mất rồi. Y Thu Cà Nun. Y Thu Cà Nun. Y mà hồi sao ông là không đặt ma mà đặt y à? Tại vì ông không có con. Tại vì ông không có con mà. Đúng rồi, đúng. Như bên cháu là khi mà còn thanh niên, như con hiện tại là còn ví dụ chưa có vợ thì Y Tung. Và khi mình đã sinh con đầu lòng, mình sẽ lấy tên con đầu lòng của mình, sẽ gọi bằng tên con của mình là Ma. Rồi thôi được rồi, đó ông là Y Thu Cà Nun. Y Thu Cà Nun. Đây là chung quanh xin bây giờ chú cũng xin khấn tổ thần đất đai, long thần quán cuộc, tân hoàng bốn xứ ở khu tâm linh Thanh Hà. Đi lên dốc hơi mệt đó bạn. Mình xin giờ đang mình sẽ bắt đầu đi qua về khu văn hóa tâm linh voi. Đây là mộ voi. Bên mình thì là thờ thần voi là thần lớn nhất và được gọi là vua voi ạ. Giờ các bạn bây giờ cháu có khấn không? Cháu vô chỗ khu tâm linh mà bây giờ mới tối rồi, có khấn một chút không? Có xin, ý là xin mình vào đó không? Dạ không ạ. Không ạ. Ý là xin bên tâm linh á. Dạ, mình sẽ nói qua thôi, tí này mình sẽ xin sau, mình sẽ cắm thắp nén hương sau ạ. Cái chú đi đến những chỗ này chú phải xin lại hai voi Bắc Cú và voi Hợp Panh. Dạ, đây là khu tâm linh voi và được gọi đặc biệt chỉ có Bản Đôn mà thôi. Đây là hai mộ voi thật, ở dưới là hài cốt của hai vua voi. Hài cốt hai vua rồi cháu đứng đó, cháu đứng yên, cháu cứ nói đi. Dạ, đây là hai mộ voi thật và nghiêng về tâm linh rất là nhiều. Và đặc biệt voi thì lại rất là chung thủy, khi đi theo một con hoặc thích một con trong bầy đàn chỉ đi theo một con mà thôi. Và đây là hai mộ voi thật và hai câu chuyện khác nhau về vua voi ngày xưa. Còn bên này được gọi là voi Hợp Panh. Hợp Panh thì lúc nhỏ ở Krông Pách, sau đó khu du lịch đem về đây và chính Ma Công thuần dưỡng. Khi Hợp Panh lớn lên và trưởng thành thì Hợp Panh rất là gần gũi với du khách tham quan. Không những du khách tham quan, cả những diễn viên nổi tiếng ở Việt Nam mình cả lẫn nước ngoài vào thời đó đã từng ngồi trên lưng Hợp Panh tại đây và được đóng phim tại đây. Khi đến Hợp Panh trưởng thành vào năm 2008 thì Hợp Panh có tình cảm với một con voi đực gọi là Y Kham. Sau đó khu du lịch đem sinh lễ hỏi cưới cho Hợp Panh và hai bên gia đình đã đồng ý tổ chức đám cưới voi vào năm 2008. Bên cạnh là hình đám cưới voi duy nhất vào năm 2008 đó thưa các bạn. Đây là bức ảnh duy nhất được tổ chức đám cưới voi Hợp Panh và Y Kham vào năm 2008. Và sau khi tổ chức đám cưới xong thì quan niệm rằng ở đây đến 4 giờ chiều là đưa voi về rừng ăn tự do. Nên buổi chiều hôm đó thì Hợp Panh được quản tượng đưa về rừng ăn. Vào đêm hôm đó không may Hợp Panh lại ăn phải vào lá cây ngạnh. Lá cây đó thì ngộ độc cho voi mang thai. Cũng do con người của chúng ta ngày xưa thì đã tách ra khỏi bầy khỏi đàn quá sớm, nên Hợp Panh không được những đàn chị chỉ dẫn đâu là thức ăn cho mình ăn và đâu là thức ăn không nên ăn. Hợp Panh đã ăn phải vào lá cây đó, đặc biệt lá cây đó không phải ngộ độc cho tất cả voi mà chỉ ngộ độc cho voi mang thai mà thôi. Đến khi Hợp Panh ăn xong thì
thì đưa về đây thì Hợp Anh chảy máu từ trong bụng ra, mới biết là Hợp Anh đã bị sảy thai, và hai mẹ con đã hy sinh và được chôn cất ở dưới này. Khi khách biết đến Hợp Anh mất năm 2010, tính đến thời điểm bây giờ đúng 10 năm đó quý vị. Đến 10 năm nay chồng của Hợp Anh Ikham không đi theo con khác, chỉ sống một mình mà thôi, nên khách thường đặt chân lên đây luôn luôn mong muốn 4 điều vua voi ban cho mình. Đầu tiên luôn luôn có sức khỏe, thứ hai có sự may mắn, thứ ba sự bình an, và cuối cùng đó là sự chung thủy trong tình yêu ạ. Đây là câu chuyện của voi Hợp Anh với Ikham ngày xưa. Bây giờ chúng ta sẽ nghe tiếp một câu chuyện. Đây là voi cái. Voi cái. Voi cái. Vâng thưa các bạn. Và đây là voi Ikham. Đây là voi Bắc Cú thưa quý vị. Voi Bắc Cú. Bắc Cú ngày xưa cũng giống như thường ngày thì cứ về chiều là quản tượng đưa Bắc Cú về rừng ăn, cũng xích dưới chân Bắc Cú là 50 mét sợi dây xích vào gốc cây. Nhưng đêm hôm đó cũng không may cho Bắc Cú thì gặp những bọn xấu, họ muốn cướp bộ ngà của Bắc Cú, nên họ đã dùng lửa đốt xung quanh gốc cây đó. Bởi vì voi rất là sợ lửa, khi họ đốt xong họ vừa chạy thì làm cho Bắc Cú hoảng sợ và cứ chạy theo họ, đến khi sợi dây không còn nữa và cứ cuốn vào gốc cây, mỗi lúc mỗi ngắn dần cho đến khi sợi dây không còn nữa, họ mới dùng dao, rìu, búa chém 217 nhát trên mình con voi, và dùng lốp xe và xăng đốt trên thân thể voi, làm cho da voi cháy rất là nặng. Bên cạnh là những tấm ảnh mà họ đã hành hạ Bắc Cú ngày xưa, những vết thương họ đã đốt và chém. Sau đó khi họ đã hành hạ Bắc Cú đến mức độ như vậy thì Bắc Cú không chịu được, Bắc Cú mới rống lên và làm đứt dây xích. Tuy lúc đó họ không cướp được bộ ngà của Bắc Cú, nhưng họ vẫn chặt mất cái đuôi của Bắc Cú, bởi vì giá trị của một con voi đầu tiên nằm trên ngà voi đó quý vị. Thứ hai là bộ sọ của voi, và thứ ba là lông đuôi voi. Nên khi họ đã chặt mất cái đuôi của Bắc Cú thì Bắc Cú chạy và ngâm mình vào một dòng nước để làm dịu để vết bỏng của mình. Này voi nghe tiếng voi rống lên, nó mới chạy và lẫn theo vết máu thì thấy Bắc Cú đã ngâm mình vào một dòng nước và lấy những lá cây tươi để đắp vào những vết thương của mình để làm bớt đi sự đau đớn. Lúc đó ông mới liên hệ với khu du lịch và thông báo với buôn làng biết là Bắc Cú đã bị sát hại và đưa về đây trong vòng 82 ngày, gần 3 tháng để chữa trị cho Bắc Cú. Nhưng do vết thương quá nặng và quá sâu thì đến khi ngày cuối cùng Bắc Cú không trụ nổi và đã ngã xuống, và chính sự ngã xuống đã làm gãy xương sườn của mình, và chính xương sườn Bắc Cú đã đâm thẳng vào tim của Bắc Cú. Lúc đó Bắc Cú đã hy sinh. Bọn xấu không những dừng lại ở đó, khi nghe tin Bắc Cú mất họ vẫn tìm tới đây và thậm chí muốn lấy thịt của Bắc Cú để ăn. Nhưng tình cảm của những người chiến sĩ chú bộ đội ở biên giới, họ túc trực trong vòng 20 ngày đêm để canh giữ cho mộ Bắc Cú từ khi bắt đầu lập mộ cho đến khi mộ khô hạn họ mới rời khỏi đây. Và tính đến thời điểm hiện tại mộ của hai vua voi vẫn còn an toàn. Dạ, vì sao được gọi là khu văn hóa tâm linh? Bởi vì nguyên thân thể của một con voi được chôn cất ở dưới này, và đặc biệt hai vua voi luôn luôn đem đến cho khách nhiều điều may mắn và sự bình an. Đây là nghiêng về tâm linh rất là nhiều. Ai tin thì những điều đó sẽ được đem đến cho mình những sự may mắn. Bởi vì ở đây là khu tâm linh, khi khách thường đặt chân lên trên này họ mong muốn 3 điều. Nếu mà khách mong muốn điều gì là thường chép lại khi vào tên tuổi của mình vào giấy màu. Mỗi giấy màu có ý nghĩa khác nhau. Màu đỏ cầu tình duyên may mắn, màu xanh cầu sức khỏe con cái, và màu vàng đó là cầu sự bình an đó thưa các bạn. Và ngay trong hũ công đức này gọi là những giấy màu bình an mà khách thường đặt chân lên khu tâm linh. Mong muốn điều gì là khách thường lấy những tấm giấy này sẽ ghi vào tên tuổi của mình. Mỗi giấy màu này luôn luôn có đem đến cho khách mong muốn điều gì là thường đem đến cho khách nhiều điều may mắn. Khi mình mong muốn từ tâm thì vua voi luôn đem đến cho mình những điều may mắn ấy. Và đây cũng là điểm thứ hai trong khu du lịch Thanh Hà, là được hướng dẫn viên sẽ đồng hành và thuyết trình quý khách thường đến đây. Hai điểm chính, thứ nhất là nhà dài của người ED, thứ hai là khu văn hóa tâm linh với khu tưởng niệm vua săn voi. Mình đặt chân lên khu tâm linh không thể nào mà bỏ, khi đặt chân lên khu du lịch Thanh Hà không thể bỏ quên được những hai điểm chính này, sẽ được hướng dẫn viên miễn phí và đưa khách tìm hiểu về văn hóa của người xin Tây Nguyên. cháu dừng lại, chú giờ chú nhắm mắt, chú giờ cháu cầm đi, chú nhắm mắt, chú xin một cái giấy này, không biết là màu gì, tức là đó là cái nơi tâm linh của hai chú voi chung thủy nhất trên đất nước Việt Nam. Thì đây là tôi không có nhìn, giờ tôi lấy cái này không biết là màu gì đó thì nó tượng trưng cho cái đó. Thì đây là màu gì đây cháu? Dạ, màu đỏ à. Màu đỏ tượng trưng cho tình duyên may mắn ấy. Tình duyên may mắn. Bây giờ là chú có viết tên vô đây không? Dạ có ạ. Bây giờ chú cho cháu cho chú mượn cái viết. Dạ đây. Rồi chú cầm ở đây. Ok. Thanh Hà phải không? Dạ. Thanh Hà du lịch Buôn Đôn. Du lịch sinh thái phát 7 nhánh Thanh Hà. Thanh Hà
gió chiều thổi thổi lạnh, gió chiều ấm lạnh, hoàng hôn, hoàng hôn Buôn Đôn, hoàng hôn, hoàng hôn, hoàng hôn, hoàng hôn phát lộc tài. Yeah. Là chúc cho tất cả Thanh Long Vlog là Thanh Hà du lịch Buôn Đôn, gió chiều ấm lạnh, hoàng hôn lộc tài, ấm lạnh, hoàng hôn lộc tài. Đây là chú xin gửi lại cho khu du lịch Buôn Đôn, là cái lời của chú đem đến cho tất cả những cái phồn vinh, những cái phát triển, những cái phát triển cho khu du lịch Thanh Hà. Đó, chú không xin riêng cho chú mà chú chỉ nói cái đó, rồi cái đó chú để chỗ nào đó là tùy cháu. Còn xin tất cả, đây là quang cảnh của hai con voi thủy chung, gọi là hai ông voi thủy chung nhất trên châu Á của chúng ta, riêng nói chung và trên Việt Nam mà nói riêng. Voi Bắc Cú là những ngựa ru ở Buôn Đôn bắt được vào mùa hè năm 1978 sau gần 6 tháng thuần dưỡng. Rồi thôi bây giờ này là cái đó mình ấy sau. Thì hiện bây giờ là 11 phút mấy rồi. Thì đây là con voi đực là bị thương, bị người ta họ lấy ngà rồi bị thương. Cướp ngà. Còn bên này là voi hợp banh bị ngộ độc thức ăn. Ngộ độc thức ăn. Rồi hai con voi là đây là bên đây là vợ chồng cưới nhau chứ? Dạ, cưới nhau. Vợ hình duy nhất được tổ chức đám cưới voi hợp banh và y kham vào năm 2008. Đó thì đây là cái dưới tượng con voi cái này ông là hài cốt của voi thật. Tượng voi được có không? Có, đây là tượng voi của Bắc Cú ở dưới này là hài cốt của Bắc Cú, còn đây là hài cốt của Hợp Banh. Hợp Banh ở Bắc Cú, Hợp Banh, voi Hợp Banh là còn chồng của Hợp Banh y kham vẫn còn sống. Chồng vẫn còn sống. Dạ. Nhưng không đi theo con khác, đặc biệt rất là chung thủy. Rồi sau này chết ở đâu là không biết. Không chết, vẫn còn sống. Hiện bây giờ vẫn còn sống. Dạ. Mà tại sao là vợ đi lấy chồng được? Ý là chồng của Hợp Banh ngày xưa khi cưới nhau xong thì Hợp Banh mất và bị ngộ độc thức ăn, thì chồng của Hợp Banh đó chú vẫn còn sống, y kham. Hiện tại là voi đực vẫn còn sống, không đi theo con khác, nên rất là đặc biệt, rất là chung thủy. Chung thủy hơn con người chúng ta. Khi lên khách tường đặt chân khu tâm linh, luôn luôn mong muốn vua voi ban cho mình 4 điều đó thưa các bạn. Thứ nhất là điều may mắn sức khỏe, thứ hai sự may mắn, thứ ba sự bình an, và cuối cùng đó là sự chung thủy trong rồi bây giờ cháu có nhang đây không? Dạ có đây. Cháu đốt mà cho chú, cháu 2 cây, chú 2 cây, chú 3 cây, cháu 3 cây, chú 3 cây để chú quay cái tổng quan ngoài này. Thưa các bạn thì xin Thanh Long Vlog, đây là một cái dịp mà cũng hiếm có các bạn ơi. Sự thật là cũng hiếm có mà Thanh Long Vlog được vào ở đây. Thì hôm bữa mà ở trong Ngã Sáu là Thanh Long Vlog cũng có làm bài thơ ở trung tâm Ngã Sáu, mà cũng có nói về chuyện Tây Nguyên nha các bạn. Thì Thanh Long nhân dịp vô thăm cái hai mộ voi của Bách Cú và Hờ Banh. Bách Cú và Hờ Banh mình có mấy câu thơ của Đắk Lắk nha các bạn. Tây Nguyên vùng đất Ba Giang, cà phê tiêu chín rộn vang tiếng cười, nhà sàn cờ đỏ vàng tươi, nhà dài ma thuộc để đời Tây Nguyên. Đắk Lắk vào hội cồng chiên, nhân vật thể nhân loại cấp quyền Việt Nam, nhìn đông du lịch Cô Tam, tháp đờ ray sáp hướng Nam thân chào. Buôn Đôn tháp đá vươn cao, hồ rắc ma thuộc tự hào cửa thiên. Đến nhà truyền thống y quyền, 54 dân tộc khắp miền nước ta, thân chào quý khách gần xa, biệt điện Đắk Lắk, mái nhà truyền thống ở Tây Nguyên. Vâng, xin thưa các bạn, Thanh Long Vlog đang đứng tại khu du lịch thác Bảy Nhánh của khu du lịch Thanh Hà. Xin mượn 3 cây nhang, đem hết tấm lòng thách cho Bách Cú và Hờ Banh, hai vợ chồng thủy chung nhất của loài vật, đã đem đến tâm linh cho người Việt Nam của chúng tôi. Và Thanh Long Vlog ở đây cũng xin cúi lại hai tượng của ông voi Bách Cú và bà voi Hờ Banh, thì sẽ hạnh phúc và sẽ mãi mãi đi đến cái sự tâm linh, đi đến mãi mãi với nhau. Thì giờ cháu thắp bên đó thôi, thắp cho cháu thắp bên đó 1 cây, chú 1 cây, ở bên kia mỗi người 1 cây. Đó, xin chào ngài ông voi Hờ Bách Cú. Và đây là voi Hờ Banh. Đây là voi Hờ Banh.
và một cây là xin thắp cho tất cả ở ngoài thiên nhiên ở trước, thiên nhiên trước đây, ở trước cổng đây, trước cổng này tất cả những chư hương linh ở đây. Con có gì Thanh Long Vlog xin vô đây cũng quay cái clip này, xin phù hộ cho con được bình an, và cháu là Thanh Long Vlog, còn cháu là Y Tung ạ. Y Tung là hướng dẫn viên du lịch khu du lịch Thanh Hà. Thôi giờ cháu cắm vào một chỗ đó, đây là cái nhang của khu tâm linh ở người của người theo phò hộ của hai ông vua á. Thì thôi Thanh Long Vlog với Y Tung là thôi thân chào đây, chào một chút đi. Xin Rồi bây giờ xin chào tất cả các bạn đang theo dõi cái chương trình chú Thanh Vlog đang quay tại khu du lịch Thanh Hà, mà Y Tung cũng xin khép lại chuyến đồng hành với chú Thanh Long hôm nay, và xin chúc tất cả các bạn đang xem vlog của chú Thanh Long luôn luôn có sự sức khỏe và sự may mắn và sự bình an ạ. Xin thân chào, xin bye bye.